vào video mọi người hãy bỏ ra 3 giây để giúp mình like và đăng ký kênh với nhé. Câu chuyện được bắt đầu ở một làng quê yên tĩnh. Nơi đây có nhiều động vật và người chết bất thường, và hiện tại đang có một vụ án vô cùng kỳ bí. Đám nhóc này đang đi học về và bàn về chuyện sắp có người đến từ Tokyo để điều tra. Đây là nhân vật chính tên Kabane. Trong lúc những đứa trẻ khác vẫn ở tuổi ăn tuổi chơi nhưng cậu bé này vẫn phải bán lưng cho trời bán mặt cho đất. Người đàn ông này đến từ Tokyo. Trên đường về gặp khách hàng, xe anh đã bị thủng nốt và may mắn đúng lúc đó đã gặp phải người đã thuê anh về điều tra. Trên đường đi, bà chị đã kể rằng dạo gần đây đàn gia súc của nhà chị qua một đêm đã chết sạch, con người không thể gây ra việc đó được. Và đó là thứ mà bà ấy thuê ông anh này về để điều tra. Đang nói chuyện thì anh đã để ý thấy ngoài vườn Kabane vẫn đang chăm chỉ làm ruộng. Thấy vậy anh lại hỏi bà chủ, sao cậu bé kia vẫn đang tuổi ăn học mà giờ này lại đang làm? Bà đã nói là sẽ trả lời câu hỏi đó sau. Tối đến khi đang tắm thì con trai của bà chủ nhà vào để kỳ lưng cho anh. Cậu nhóc vào để hỏi về cuộc sống ở trên thành phố như thế nào. Và cậu rất mong có thể nhanh chóng lớn lên và đi đến những thành phố lớn. Nhân tiện đang nói chuyện, ông chú đã hỏi về cậu nhóc làm ruộng lúc chiều. Biệt danh của cậu hay được gọi ở đây là Dorotabo vì người cậu lúc nào cũng toàn bùn với phân bón. Đó là tên của một con yêu quái sống ở ruộng. Ông chú này nghe xong có vẻ rất thích thú cậu nhóc đó. Khi tắm xong ra ngoài nói chuyện với bà chủ, anh đã yêu cầu để Kabane là người sẽ giúp anh trong thời gian tới. Nghe vậy mặc dù không thích nhưng bà chủ đã đưa cho Kabane một bộ quần áo mới, bảo cậu tắm rửa sạch sẽ rồi vào phục vụ ông chú kia. Sau khi sạch sẽ thơm tho, Kabane bê khay cơm vào cho ông chú. Đang tính ra thì ông chú đã kéo tay lại và đưa cho cậu một danh thiếp. Anh ấy là một thám tử đến từ Tokyo, chuyên điều tra về những điều kỳ bí. Trong lúc ăn anh đã hỏi Kabane là lúc làm ruộng có thấy hiện tượng nào lạ không. Kabane không muốn anh áo vàng ăn mất ngon nên đã bảo để sau bữa ăn cậu sẽ kể. Nhưng anh ấy đã bảo không có vấn đề gì đâu nên cứ kể đi. Thấy vậy Kabane đã kể ra những gì cậu đã gặp. Những con gà đã bị chết một cách kỳ lạ, cơ thể của chúng đều bị nhai nát nội tạng. Điều này chắc chắn là do quái vật làm chứ con người không thể làm được điều đó. Những cái xác chết đó cậu phải xử lý vào buổi sáng sau đêm trăng non. Chả nhẽ lại có gì sắp xảy ra. Nghe vậy ông anh đã cảm ơn cậu vì đã cung cấp những thông tin hữu ích. Mở điện thoại ra xem thì tầm 5 ngày nữa sẽ tới đêm trăng non. Để giết thời gian đến đêm hôm ấy, anh áo vàng đã cùng làm việc với cậu nhóc. Kabane cũng đã dẫn anh đến nhiều nơi ở khu vực này để điều tra. Nhiều lúc anh ấy còn giúp Kabane làm ruộng, thế nhưng chả thấy giúp được tí, chỉ toàn thấy nằm. Ông anh nhìn thấy chiếc vòng kỳ lạ trên cổ cậu thì đã hỏi nguồn gốc của nó. Kabane đã kể lại rằng viên đá được đeo trên cổ cậu, nó là kỷ vật được để lại từ bố mẹ khi còn nhỏ. Dường như từ bé Kabane đã bị bố mẹ mình bỏ rơi. Ông anh áo vàng hỏi cho mượn xem thử biết đâu là đồ cổ thì sao. Kabane đồng ý đưa cho ông anh viên đá, ngắm nghía một lúc thì giật mình. Hóa ra thứ đeo trên cổ cậu trước giờ là đá sinh mệnh. Loại đá này được hình thành dưới hoàn cảnh đặc biệt. Có một vài nguyên tố hiếm chỉ tồn tại ở trong hòn đá này và khiến nó trở thành một viên đá cực kỳ quý giá. Vậy nên theo suy luận của ông anh là viên đá này không thể nào là thứ mà có thể để lại cho một đứa trẻ bị bỏ rơi. Phải có lý do gì đó bà chủ trọ mới phải nhận nuôi cậu. Ông anh áo vàng đã hỏi cậu có muốn tìm ra bố mẹ chứ. Nếu muốn thì anh sẽ giúp chú vì anh là thám tử mà. Kabane là một đứa trẻ mồ côi từ nhỏ vậy nên sẽ không từ chối lời mời giúp đỡ đó. Thoáng qua 5 ngày cũng đã tới đêm trăng non. Đang lúc Kabane đợi ông anh áo vàng Ilugami tới thì bên cạnh xuất hiện, đó là con trai của bà chủ trọ. Cậu nhóc kia tới đây là vì ghen tị khi không được phục vụ người khách đến từ Tokyo. Trong lúc tức giận cậu nhóc kia đã nói ra những lời sỉ nhục Kabane rồi cướp đi viên đá trên cổ cậu. Thế nhưng lại bị Kabane đấm cho một phát ngay sau đó. Khi ngẩng mặt lên thì đã thấy Kabane biến hình thành một con ác quỷ. Đúng hơn là bán quỷ. Kabane trong lúc đang dần mất đi ý thức thì đã nhặt lại được viên đá và nó đã biến cậu trở lại như bình thường. Anh áo vàng Ilugami đang trên đường tới điểm hẹn với Kabane thì đã gặp cậu đang trốn sau một kho gỗ. Kabane bảo Ilugami đừng tới gần mình, cậu là thủ phạm. Cậu là con quái vật đó, nhưng Ilugami đã bảo cậu nhìn mông anh ta thử xem. Đó là một chiếc đuôi. Ilugami kể rằng ở những người nửa quỷ thì được gọi là kemono. Nhưng với trường hợp của Kabane thì cậu ấy sẽ là Henyo, vì cậu là một đứa con của người và gun. Nói xong Ilugami đã chứng tỏ mình cũng không phải con người. Bằng cách nào đó Ilugami đã có thể tự tạo ra cho mình một khẩu súng. Giống loại của Ilugami là ba kế Danuki, còn viên đá sinh mệnh được đeo trên cổ cậu là để giảm thiểu ham muốn tấn công con người. Nghĩa là khi Kabane vẫn còn viên đá thì cậu vẫn sẽ là con người. Và Ilugami chắc chắn rằng Kabane không phải là người giết đám súc vật kia mà là một thứ khác. Cậu nhóc con chủ trọ khi thấy hình dạng của Kabane thì rất sợ hãi và chạy tới một căn nhà trong rừng. Đột nhiên lúc đó lại bị tấn công bởi những con chó quỷ. Cũng may đúng lúc đó Kabane và Ilugami đã kịp thời tới để giải vây cho cậu, và đặc biệt những con quỷ này đã bị ăn hết nội tạng. Hóa ra con quỷ làm điều đó là một con hươu. Nó đã quay ra tấn công, Ilugami đã cùng nhau phối hợp nhằm hạ nó.
Khi Ilugami bắn gần đứt cái cổ thì Kabane đã lao tới và kết liễu nó. Ilugami thì há hốc mồm khi thấy một cậu nhóc làm được điều đó. Trên đường về làng, Kabane nói rằng cậu sẽ không thể ở lại đây nữa vì con trai bà chủ trọ đã thấy hình dạng thật của cậu. Đột nhiên Ilugami đã chĩa súng về người cậu và kể rằng thật ra bà chủ thuê anh tới đây là để giết cậu. Bà ấy đã nhận nuôi Kabane từ chị gái và đó là mẹ của Kabane. Thế nhưng dạo gần đây gia súc đã chết một cách kỳ lạ, bà đã nghi do cậu gây ra nên đã thuê Ilugami về đây để tiêu diệt Kabane. Ilugami đã hỏi lại lần cuối là cậu có muốn gặp lại cha mẹ mình không? Kabane mỉm cười và bảo không, hãy giết tôi đi. Ilugami bóp cò và sau đó mang con trai bà chủ trọ về rồi giải thích mọi chuyện. Ilugami đã bảo rằng anh sẽ xử lý nốt thi thể của Kabane nên bà cứ yên tâm. Sau đó khi trên xe đường về Tokyo, Kabane đã tỉnh dậy mà không biết tại sao mình còn sống. Được Ilugami cho biết Gun có cơ thể bất tử và đó là lý do mà cậu còn sống. Khi về nhà, Ilugami đã đưa cho Kabane một bộ quần áo rồi xịt cho cậu một ít nước hoa. Đó là thứ che giấu mùi của kemono. Đây là văn phòng thám tử của Ilugami. Đột nhiên bên ngoài bước vào hai đứa nhóc khác. Đó là những người sắp tới sẽ là người bạn đồng hành cùng cậu. Ilugami cũng đã giới thiệu Kabane cho hai đứa nhóc kia. Cậu nhóc tóc trắng này cũng là một Henio tên là Shiki. Cậu ta cũng rất tức giận khi mặc đồ của cậu mà chưa được cho phép, mà đặc biệt lại là bộ mà Shiki thích nhất. Kabane đã cởi bảo trả cậu nhưng Shiki lại bảo không cần nữa rồi hỏi tuổi của Kabane. Hóa ra Kabane chỉ mới 13 tuổi, kém Shiki 1 tuổi. Sau khi Shiki rời đi thì cô bé tóc trắng đã lại để giới thiệu tên của mình là Akira. Mong rằng trong thời gian tới Kabane sẽ cùng nhau giúp đỡ hoàn thành các nhiệm vụ. Kabane sau khi nhìn kỹ mặt của Akira thì đã nói mình bị choáng ngợp với vẻ đẹp của cậu. Thế nhưng lại không biết Akira là con trai. Hết Shiki lại đến lượt Akira giận dỗi bỏ đi. Về phòng, Akira đã chụp ảnh và đăng lên mạng xã hội là mình vừa mới gặp một điều cực kỳ tồi tệ. Shiki khi ngồi ăn pizza thì đã nói rằng sẽ không bao giờ trở thành bạn bè với Kabane đâu, vì nhìn thấy mặt của cậu đã thấy ghét và sẽ không bao giờ Shiki đối tốt với cậu. Thế nhưng Kabane lại chỉ gật đầu nói mình hiểu rồi. Shiki bảo mình tuy không ưa cậu nhưng cũng không phải ác quỷ nên vẫn có thể chia sẻ đồ ăn cho Kabane. Cậu cầm miếng pizza lên ăn và cảm thấy vô cùng ngon, vì đó là lần đầu cậu được ăn món này. Khi về phòng, Shiki đã nằm suy nghĩ về Kabane. Thấy vậy, Akira đã khuyên cậu thắc mắc gì sao không tới để hỏi. Trong lúc Kabane đang đi thì bị ngã vì bị mắc bởi một sợi tơ. Trước mặt là Shiki. Cậu ta tới hỏi lý do mà Kabane tới đây. Kabane ngốc nghếch trả lời tới bằng xe. Thấy thế nhưng ý của Shiki hỏi là có phải do cậu bị bố mẹ bỏ rơi nên mới tới đây. Kabane chỉ trả lời một câu là không bị bỏ rơi rồi rời đi mặc kệ cho chiếc tơ mắc ở chân. Thấy vậy Shiki rất ngạc nhiên hỏi cậu làm vậy không thấy đau à? Nhìn xuống chân thì thấy chỗ bị thương đã được hồi phục. Hôm sau, họ đã bắt đầu đi thực hiện nhiệm vụ. Ở bên trong phòng có một bà mẹ và một đứa con cùng với một nhân viên cứu hộ đang gặp nạn. Mọi người đã mắc kẹt bên trong khoảng 30 phút bởi rất nhiều bọ chết. Ilugami đang dần biến đổi cơ thể mình thành thép để chuẩn bị vào cứu gia đình nạn nhân. Thế nhưng một nhân viên cứu hộ đã bảo họ đã chứng kiến đồng đội họ bị lũ bọ chết bao vây, vậy nên để bảo vệ cho người dân xung quanh thì hãy đốt cháy ngôi nhà. Thế nhưng cậu nhóc ở gần đó đã cản lại và bảo họ bên trong vẫn còn sống. Thấy vậy Shiki đã xung phong bảo rằng cậu sẽ thử xem sao. Khi Shiki sử dụng tơ của mình đã bắt được đám bọ chết lại thế nhưng cũng chẳng ăn thua, tí nữa thì chúng đã chui ra ngoài. Kabane cũng đã đề nghị cho cậu vào trong vì có cơ thể bất tử. Ilugami đồng ý cho cậu thực hiện nhiệm vụ. Khi bước vào những con bọ đã bắt đầu bao quanh người Kabane, nó che kín cả mắt cậu thế nhưng Kabane đã kịp thời nhấc thứ ở trong phòng lên. Mọi thứ đã trở về bình thường, đám bọ đã biến mất. Khi thấy gia đình họ đoàn tụ, Kabane lại càng thấy nhớ bố mẹ mình hơn. Và sự việc xảy ra như vậy là do em của cậu nhóc này đã ăn cắp một đôi giày mới tặng cho mẹ mình. Và khi cậu nhóc mặc áo trắng phát hiện được sự thật thì đã mắng em mình. Khi em cậu bắt đầu hối lỗi thì cũng là lúc đám bọ bắt đầu bỏ ra và bao trùm cả căn phòng. Sau mọi chuyện, Kabane đã lại hỏi Ilugami rằng anh sẽ tìm được bố mẹ mình thật chứ. Ilugami đã trả lời rằng anh là một thám tử vậy nên đó là chuyện sớm muộn thôi và chi phí điều tra đó sẽ được tính vào tiền lương của cậu. Tối đến Shiki đã bắt đầu kể về tiểu sử của mình. Mẹ cậu ấy là một cái mono nhện. Đó là lý do mà cậu có thể phun tơ. Kabane hỏi bà ấy còn sống không? Shiki trả lời rằng cậu cũng không chắc vì khi bố mẹ đã rời bỏ con thì chắc hẳn họ đã không còn nữa. Thế nhưng Kabane vẫn rất lạc quan nghĩ bố mẹ cậu còn sống vì trên đời này chuyện gì cũng có thể xảy ra. Ví dụ như khi mà cậu phải đối mặt với cái chết thì đã được Ilugami đưa tới đây và có một cuộc sống cực kỳ tốt. Ilugami đang ngồi nói chuyện điện thoại với ai đó, kể rằng nhiệm vụ hôm nay đã hoàn thành tốt và còn thu thập được thêm một cậu nhóc có trên người một viên đá sinh mệnh. Kabane cũng đã được Shiki chỉ cho cậu chỗ để ngủ. Do lần đầu được nằm chăn ấm đệm êm nên mãi không ngủ được. Sáng hôm sau, Ilugami nhờ Akira và Shiki đưa Kabane tới chỗ Inari. Được biết cô ấy là một kitsune kemono. Thế nhưng cô ấy lại nắm giữ được cả sức mạnh của lực lượng cảnh sát.
Ilugami đưa cho Kabane một chiếc bùa may mắn trước khi đến gặp Inari. Khi tới sở cảnh sát, bọn họ đã bị ngăn không cho gặp Inari vì chưa thấy cô ta thông báo có khách. Đột nhiên xuất hiện một cô gái tên Con. Cô ta tới để dẫn Kabane tới gặp Inari. Thế nhưng chỉ mỗi Kabane được đi còn Shiki và Akira phải ở ngoài đợi. Vừa tới cửa, Kabane đã bị cô gái tên Con kia đạp một phát ngã sầm xuống đất. Khi vào trong phòng, Inari đã nói rất nóng lòng đợi gặp cậu. Cô ta rất tò mò về viên đá sinh mệnh trên người cậu và muốn xem thử. Kabane không suy nghĩ gì mà đã đưa cho cô ta xem. Hóa ra từ xưa cả Ilugami và Inari đều là hai phe đối lập. Thế nhưng vì để sinh tồn cả hai đã phối hợp để hỗ trợ loài người vì lợi ích của giống loài Kemono. Ngay sau đó, Con đã chém bay đầu Kabane. Thân thể của cậu đã được thuộc hạ của cô mang đi xử lý, còn phần đầu đã nhốt trong một chiếc vali nhờ Con thể xử lý nốt. Đang định đi tìm hiểu về viên đá này thì chợt nhớ ra Kabane tới đây cùng bạn nên đã nhờ Con xử nốt, tức giận vì chờ Kabane quá lâu. Khi Con giả dạng để đánh lừa bạn của cậu, thế nhưng cũng chả được bao lâu thì đã bị phát hiện. Con bắt đầu sử dụng chiếc đuôi của mình để tấn công, các đòn đánh đó đã phóng hỏa sở cảnh sát. Hóa ra cả đồn cảnh sát đã bị Inari hôn gió mê hoặc. Shiki dùng tơ chôm được chiếc vali trong tay Con. Mở ra thì hết hồn vì nó là đầu của Kabane. Con thấy được mục tiêu của mình đã cướp mất thì rất nổi giận lao lên. Thế nhưng Shiki đã mang hai người họ chạy ngược lại đằng này. Kabane đã cảm ơn Shiki vì đã cứu cậu. Kabane bây giờ cũng đã hiểu được tình hình hiện tại. Cậu muốn Shiki có thể ném đầu mình vào cô ta, Kabane sẽ hạ cô ấy. Tuy không thể tin được điều đó thế nhưng nghĩ lại những chuyện cậu đã làm, Shiki đã thử. Cậu lại gần và ném đầu Kabane tới người cô ấy. Kabane sử dụng miệng cắn vào vai Con và khiến cô ta ngất xỉu. Mọi thứ đã trở về bình thường, hóa ra những ngọn lửa đó chỉ là ảo ảnh. Shiki rất ngạc nhiên vì Kabane đã có thể làm những thứ mà dường như không thể nào có thể xảy ra. Chứng kiến sức mạnh đó, Shiki đã dạy Kabane cách ăn mừng của những người bạn. Ra ngoài đã thấy Ilugamio bên ngoài, hóa ra những điều xảy ra đã đúng như anh ta dự tính. Inari khi đang sung sướng vì mới cướp được viên đá sinh mệnh, đột nhiên nó đã biến thành một đồ vật khác. Hóa ra thứ cô ta cướp được chỉ là một đồ vật Ilugami đưa cho Kabane. Đúng lúc đó Ilugami đã gọi điện tới để cảnh cáo Inari đừng bao giờ làm những trò bỉ ổi như vậy nữa, vì lần tới cô sẽ phải đối đầu với anh. Và viên đá đó là của Kabane vậy nên cô đừng mơ mà có được. Sau đó bọn họ quyết định tối nay sẽ làm tiệc chào mừng Kabane chính thức gia nhập vào team. Shiki thì muốn ăn đồ tung của thế nhưng Akira lại muốn ăn bánh kếp. Cuối cùng Kabane đã chọn ăn cả hai. Sau khi bọn họ ăn xong ra về với một cái bụng no căng, Ilugami đã giải thích cách kiếm tiền của nhóm mình cho Kabane. Họ có một chiếc bảng và nó đã phát ra ánh sáng thu hút Kemono và con người được Kemono trao quyền. Những người cần giúp đỡ thì sẽ tự tìm tới đây. Và tấm biển này là do Inari đã làm ra. Đột nhiên ở đó đã xuất hiện Con. Cô ta đã đi theo để có thể lấy lại đầu của Kabane, thế nhưng lại bị ngất ngay sau đó vì đói. Họ đành phải đặt cho cô ấy một chiếc pizza ăn tạm. Khi thấy Kabane, Con đã lao lên đòi lấy đầu cậu nhưng bị Ilugami cản lại. Khi đang đứng trên bàn đã bị Ilugami nói là làm như vậy là rất bất lịch sự. Những đồ ăn thừa thì phải dọn nó đi nếu không sẽ báo cho Inari. Con đành cụp tai vâng lời. Đột nhiên đã xuất hiện một người đàn ông bước vào. Anh ta bị chiếc bảng bên ngoài thu hút tới đây. Một nửa của văn phòng là quầy bar. Đây là nơi họ tiếp nhận khách hàng. Hóa ra anh chàng này đang rất thích một cô gái thế nhưng lại không biết thông tin gì về của cô ta. Anh ta tới đây là để nhờ bọn họ giúp đỡ tìm ra cô ấy. Do là việc nhỏ nên Ilugami đã nhờ mấy đứa trẻ giúp anh ta. Đột nhiên có một con chuột chạy ra. Anh ta đã hóa mèo và bắt con chuột lại. Hóa ra là anh ta đang thu thập lại những con chuột để khi gặp lại cô gái ấy thì sẽ tặng chúng. Ilugami nhìn phát là đã biết anh ta bị Kemono Neko mê hoặc. Bọn họ đã tới một khu phố. Cô ta hiện đang làm việc tại đây. Bọn họ đang ngồi tại một quán cà phê để đợi cô ấy đi ra. Anh ấy cũng đã từng ngồi ở đây đợi mấy lần nhưng cũng chả thấy gì. Kabane để ý thấy một con mèo. Ra đó là mục tiêu của nhiệm vụ lần này. Cô ta đến một cái ngõ. Bọn họ đã đuổi theo và kể về chuyện anh chàng này cho cô ta nghe. Thế nhưng khi cô ấy biến hình thì đã xuất hiện những con mèo khác có hình dạng mặt người, đang nói nhảm. Con đã nhảy tới tóm cô ta và mang tới chỗ anh chàng này để anh ta tỏ tình. Sau khi kết thúc màn tỏ tình đó, bọn họ đã đi về. Ilugami để báo đáp ơn của Con. Anh ta đã tặng cho cô ấy chiếc đầu của Kabane. Nhận được nó cô ta đã rời đi. Sau nhiệm vụ này Kabane dường như đã hiểu đôi chút về tình yêu và tình bạn. Vài ngày sau anh chàng hôm bữa đã tới tặng quà và gửi cho họ một bức ảnh. Hóa ra giờ bọn họ đã thành đôi và sống với nhau rất hạnh phúc. Hôm sau Akira đã đề nghị Ilugami rằng khi có nhiệm vụ nào thì hãy cho cậu có thể đi chung với Kabane vì do là tối hôm qua khi đang tắm. Có một con gián đã bò vào và Kabane đã phi vào ném nó ra ngoài. Và trong đầu của Akira từ đó kiểu Kabane siêu quá, cậu ấy luôn xử lý được mọi chuyện. Thế vậy Ilugami đã giao cho cả hai nhiệm vụ ở một con sông bên dưới Shibuya. Ở đó có nhiều công nhân đã qua đời một cách bất thường. Công việc của họ là điều tra nguyên nhân. Ở nơi đó chắc chắn là sẽ rất kinh tởm và bẩn thỉu, được Ilugami cho biết.
Ở dưới sông đó có cư dân bản địa và bây giờ con người đang dần dần xây nhà lên trên che kín con sông. Vậy nên anh ấy nghĩ là do họ thù hận con người nên đã làm vậy. Họ đứng bên ngoài chuẩn bị vào. Akira thì đã trang bị cho mình một bộ đồ bảo hộ trước khi vào. Thế nhưng do mặc bộ đó quá khó di chuyển nên lại phải cởi ra. Khi vào có một vài con vật nhỏ tấn công Kabane, thế nhưng cậu lại nhẹ nhàng thả chúng đi. Kabane sẽ không giết chúng trừ khi không còn lựa chọn nào khác. Đi được một đoạn, Akira đã bắt đầu kể rằng mình có một anh trai sinh đôi. Bọn họ sống ở một làng tuyết và ở đó 100 năm mới xuất hiện một bé trai. Anh trai Akira rất quý mến cậu, thế nhưng bây giờ họ đang bị lạc nhau. Akira là một cái mono tuyết, thế nhưng do cậu hiện tại rất yếu nên chưa thể điều khiển được sức mạnh. Đột nhiên đằng sau họ xuất hiện một con ếch. Kabane đã kịp thời tấn công nó và giải thoát được cho Akira. Một chú chuồn đã xuất hiện và tấn công con ếch. Hóa ra nó tới đây để giúp cho Kabane và đưa cho cậu một lá thư và một lọ máu. Nhiệm vụ của họ đã thay đổi, từ điều tra thành tiêu diệt, vì bây giờ người dân bản địa ở đây đã mất hết nhân tính. Nếu không trừ khử thì sẽ là mối đe dọa của thế giới bên ngoài. Kabane đã hỏi Akira nếu không sẵn sàng làm vụ này thì Kabane sẽ dẫn cậu ra ngoài. Xốc lại tinh thần, Akira đã đồng ý làm vụ này. Khi vừa đổ lọ máu xuống, ở bên dưới nước đã bắt đầu xuất hiện rất nhiều con ếch. Trong lúc Kabane và chú trồn đang bắt đầu thu thập nguyên liệu để tối làm nồi lẩu ếch măng cay thì Akira lại đang ngồi sợ hãi ở một góc. Sau một hồi suy nghĩ, Akira nhớ ra những lời anh trai mình nói trước đó. Cậu đã bắt đầu tung ra tuyệt chiêu của mình. Nó đã làm đóng băng mặt nước và toàn bộ con ếch xung quanh đó. Kabane vì trong phạm vi tấn công cũng đã bị đóng băng. Sau đó con trồn đã đi gặp trưởng làng của tộc ếch. Ông ta cảm ơn vì đã giúp mình hạ những người dân đang dần mất đi ý thức. Akira cũng không quên chụp lại tấm hình lúc đó để về up lên mạng xã hội. Vài ngày sau, trong lúc Kabane đang lau nhà đã vô tình tới trước cửa một căn phòng. Nó là nơi mà Ilugami đã dặn tuyệt đối không được vào, thế nhưng lại có một cánh tay trong đó thỏ ra kéo cậu vào. Khi Ilugami được thông báo Kabane biến mất ở trước của căn phòng đó và chỉ để lại cây lau nhà, anh đã chạy vội tới. Ở bên trong là một anh chàng tên Mi Hải. Kabane đang bị anh ta sai khiến mở lắp nước và đồ ăn. Hóa ra anh ấy cũng là thành viên của team. Anh ta là một con ma cà rồng. Bây giờ anh ta đang đảm nhiệm dịch vụ công nghệ thông tin cho văn phòng điều tra bí mật. Kể từ hôm nay anh ta chính thức nhận Kabane làm người phục vụ riêng. Nhiệm vụ là mở lắp chai nước và đồ ăn. Kabane cũng hơi ngốc khi trả lời rằng cậu đã có kinh nghiệm làm phục vụ. Ra bên ngoài được Ilugami cho biết, Mi Hải là một người quen xưa của anh. Ma cà rồng sở hữu năng lực thể chất và cả trí tuệ siêu phàm. Giống này còn vượt trội hơn cả kế mono vì họ trẻ mãi không già. Do là Ilugami mù công nghệ nên đã nhờ anh ta về làm việc cùng mình. Mi Hải có kiến thức cực kỳ sâu rộng về công nghệ, thế nhưng anh ta lại vô cùng ghét sự nhàn rỗi. Nhưng bây giờ anh ta đôi lúc lại bị dính vào game online. Thế nhưng nhờ có anh ta mà dữ liệu ở điện thoại của họ không bị kiểm soát bởi Inami. Ilugami đã dặn mọi người hãy tránh xa căn phòng đó ra, thế nhưng Kabane vẫn tới đó và phục vụ cho Mi Hải. Shiki và Akira cũng tới để cản việc Mi Hải biến Kabane thành nô lệ. Anh ta đã đưa ra một thử thách, nếu thắng vật tay, Mi Hải sẽ trả lại tự do cho Kabane, muốn thách đấu bao nhiêu lần cũng được. Sau 77-49 lần thất bại, Kabane đã bảo thử sức thế nhưng cũng chỉ một phát cậu bị hắn đánh bại. Khi đang trên đường về, Kabane đã nghĩ nếu như họ gặp đối thủ mạnh như vậy, liệu cậu có thể bảo vệ được cho đồng đội mình không? Kabane ghé lại một công viên ngồi suy nghĩ, vô tình lúc đó đã gặp con, do là cô ấy hiện tại đã bị Inari bỏ rơi. Cô ấy đã kiếm được một người mới thay vào vị trí của con. Sau một hồi ngồi nói chuyện, Kabane hỏi con đánh nhau không, thế là cả hai bắt đầu lao vào thi đấu. Con đã khóc nhè khi bị Kabane đánh chảy máu mũi, thấy vậy Kabane lại gần nắm tay an ủi con. Đột nhiên Mi Hải đã ra khỏi phòng vì không thể chơi game được, ra là tay của anh đã bị Shiki vật cho trẹo cổ tay. Mi Hải lại gần trước máy tính và bấm nhận nhiệm vụ. Đó là một nhiệm vụ cực nguy hiểm, thế nhưng bây giờ không thể từ chối được nữa. Ở đằng này Kabane vẫn đang ngồi cạnh con cho tới tận tối. Có vẻ như sau trận đấu con rất mệt nên đã ngủ quên, cũng đã muộn nên Kabane đành phải đánh thức con dậy để kêu cậu ta có muốn về nhà Ilugami cùng mình không. Do là hai giống loại khác nhau vậy nên con đã từ chối, thế nhưng cô ấy sẽ đợi Kabane ở đây. Khi về tới nhà, cả nhóm đang tụ tập để bàn cho nhiệm vụ tối nay. Shiki khi đọc được trên báo là côn trùng có thể biết giả dạng thành thứ khác, vậy nên cậu đã thành công biến cơ thể mình thành trong suốt. Bắc Bai, công ty điện tử này 3 năm trước đã từng có 16 người tự sát cùng một năm tại nhà máy. Sự việc này khiến công ty suýt bị phá sản, thế nhưng năm sau đó công ty lại không có thêm một vụ tự sát nào cả, và tai tiếng của họ lại biến mất khỏi giới truyền thông. Và bây giờ nhiệm vụ của họ là truy tìm thông tin liên quan tới việc số người tự sát giảm xuống. Do là Mi Hải đã tự tiên giao nhiệm vụ này cho đám trẻ sợ Ilugami phản đối nên Mi Hải đã nhốt Ilugami trong một căn phòng. Shiki sử dụng tơ mở chốt cửa thành công đột nhập. Cùng theo đó là một chiếc xe điều khiển từ xa vô cùng tân tiến. Nó có thể khử âm thanh, ngụy trang quang học và có cả camera tích hợp. Và giờ đây nó là đối tác số 1 của Shiki trong nhiệm vụ này. Shiki thấy một cánh cửa phát ra ánh sáng. Cậu đã lại gần xem thử. Ở bên trong là những công nhân đang miệt mài làm việc với vẻ mặt cực kỳ căng thẳng.
đột nhiên có một người chạy ra kêu gào là phải bỏ việc thôi, nơi này thật kinh khủng. Thế nhưng đã có một bà chị đi lại dẫn anh ta tới một căn phòng. Ở bên trong là một cái mono mũi, ta đã hút não của anh ấy qua đường tai. Đây là ba chị em kế mono mũi, họ ở đây để làm việc hút não những người muốn nghỉ việc. Người mới kêu gào phải nghỉ việc khi nãy, bây giờ đã ngoan ngoãn đứng dậy đi về làm việc tiếp. Hóa ra đây là chiêu trò mà chúng giảm thiểu các vụ tự sát xuống. Tất cả công nhân ở đây dường như đã bị hút hết não rồi. Hiện tại họ đã nhận ra sự nguy hiểm của nhiệm vụ, định rút lui thì Mi Hải đã điều khiển chiếc xe tạo ra tiếng động. Nó đã thu hút được sự chú ý của ba con muỗi kia. Ra ngoài chỉ thấy một chiếc xe đồ chơi, do hiện tại Shiki đang ngụy trang nên tạm thời thoát được nguy hiểm này. Đang ngồi run sợ thì cậu đã bị phát hiện. Kế mono mũi đang chuẩn bị tấn công thì chiếc xe trong người nó đã phát ra một luồng điện cực cao làm nó tạm thời ngất. Trong khoảnh khắc ấy Shiki vô cùng sợ hãi. Bây giờ trong đầu cậu đã nhớ lại một vài điều gì đó kinh khủng khi còn nhỏ. Kabane và Akira khi biết Shiki đã bị phát hiện thì đang trên đường tới để giúp cậu ấy, và ở đây họ đã gặp một con kế mono khác. Thời gian làm tê liệt của luồng điện khi nãy đã hết, con kế mono mũi đang dần hồi phục. Ở đằng này Kabane đã hạ gục được một tên và đang trên đường tới chỗ Shiki. Để không bị đàn em khinh thường Shiki sốc lại tinh thần, cậu bắt đầu ẩn kỹ hơn chờ đợi thời cơ tấn công ta. Hóa ra bây giờ cậu đã sử dụng mồ hôi rồi phân tán ra mọi nơi. Shiki làm vậy là để đánh lạc hướng ta. Cậu đã dùng tơ trói lại rồi hạ gục trong một cước. Đúng lúc đó Kabane cũng đã tới. Họ sử dụng tơ để trói nốt còn lại. Đột nhiên xuất hiện tiếng bước chân. Đó là chị cả của đám kemono này. Ta đưa ra đề nghị sẽ để bọn họ sống nếu như không tiết lộ thông tin này. Trong khi Akira và Shiki sợ hãi thì Kabane đã từ chối lời đề nghị đó. Ta đã bắt đầu hút khô máu trên người em gái mình và rồi tiến hóa. Chân thân là một con muỗi khổng lồ. Shiki bắn tơ nhưng ta né được. Kabane lại gần tấn công thì bị ta nhấc bổng lên và bị độc một lỗ trên người. Shiki chạy tới giải cứu cho Kabane nhưng cũng bị đánh văng ra. Akira thấy vậy cũng bắt đầu sử dụng sức mạnh của mình, thế nhưng ở đây không có nước nên cũng bị đánh văng ra nốt. Ngay lúc này Kabane, nếu như cậu không thoát ra được thì người bị giết sẽ là đồng đội của cậu. Và đúng lúc đó Kabane bắt đầu điên loạn lên tự làm gãy cả tay mình. Và trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc, Mi Hải đã nói cho cậu một gợi ý để có thể tận dụng được sức mạnh tiềm ẩn của mình. Tác giả bắt đầu bắp sức mạnh cho Kabane, tóc của cậu biến thành màu đỏ. Kabane dễ dàng giật đứt hai cánh tay của kẻ địch, thế nhưng lần biến đổi này hoàn toàn khác với lần trước ở quê. Đang tính lại bẻ chân ta thì bị Ilugami cản, vì nhiệm vụ này của họ là điều tra mà thôi. Phần còn lại hãy để cho Inari xử lý. Vừa nói xong thuộc hạ mới của cô đã tới đây. Cậu tên là Nobimaru, cậu tới chấm những chấm nhỏ trên người ta và búng tay một cái, lửa bốc lên và khiến cô ta thành cát bụi. Nobimaru cũng đã xử nốt hai cái xác còn lại, việc này cũng không bị Kabane cản vì cậu cũng không ưa những kẻ tính giết bạn mình. Nobimaru cũng đã dặn Kabane hãy cẩn thận với Inari vì cô ta vẫn chưa từ bỏ viên đá sinh mệnh đó đâu, hóa ra là cậu nhóc này cũng không ưa cô ta là mấy. Khi mang Shiki về nhà bọn họ đã được Ilugami khen là đang dần tiến bộ lên. Mi Hải đã nói rằng khá thích bọn trẻ này và trong thời gian tới, cậu sẽ truyền lại trí tuệ cho đám nhóc đó. Đêm đến Kabane rất sợ bị mất đi bạn bè mình nên đã ghé đầu xem thử họ còn sống không. Sau khi biết tim vẫn ổn thì cậu mới ngủ tiếp. Sáng hôm sau sự việc tại nơi tối qua họ đến đã được đưa lên TV. Đột nhiên lúc này Kabane mới nhớ ra mình đã quên không tới thăm con. Tới nơi Kabane đã giải thích rằng mình đã đi làm nhiệm vụ nên không thể tới sớm được. Coi đã mua sẵn hai con cá đợi Kabane tới để ăn cùng nhau, nhưng do chờ cậu quá lâu nên chúng đã hỏng. Shiki cũng đã bảo với Ilugami rằng cậu đã sẵn sàng nhận tin từ bố mẹ mình. Hôm sau họ đã bắt đầu về quê, nơi chôn cất của cha mẹ Shiki. Họ đã tranh thủ đi chợ sắm đồ. Kabane khi cầm một quyển sách lên tò mò thì Shiki đã nói rằng đó là một cuốn sách kể về một chuyện cổ tích nổi tiếng ở vùng này. Ngày xưa có một chàng trai nghèo mang tên Shige. Một ngày đi làm về, chàng thấy trong nhà có một con nhện đang trộm thức ăn. Chàng Shige tốt bụng đã đưa thêm đồ ăn cho chú nhện và nói rằng trong nhà không có gì nhiều nhưng hãy cứ tự nhiên như ở nhà. Nhưng đừng quên mình là khách. Ngày hôm sau khi chàng tỉnh dậy, ngôi nhà dập sệ của Shi đã được trang trí bằng những sợi tơ nhện vàng óng ánh tuyệt đẹp. Shige đem bán những sợi tơ nhện đó và trở nên giàu có và sống hạnh phúc mãi về sau. Ở cửa đã có một cô bé cứ đứng nhìn chằm chằm về phía Shiki. Đây là chú của Shiki và là em trai của bố cậu và là nhà học giả. Thế nhưng chú ấy hoàn toàn biết rõ mọi người ở đây đều là kemono. Được ông chú kể rằng hồi nhỏ Shiki là đứa trẻ chỉ thích đánh nhau, vậy nên ông ấy đã gửi gắm cho Ilugami dạy dỗ. Và được biết khi bố Shiki đi vào rừng để nghiên cứu văn học dân gian thì đã bắt gặp mẹ của cậu là một kemono nhện. Đó là điều mà chú đã luôn giữ bí mật với Shiki. Thấy vậy Ilugami đã kêu mọi người đi chỗ khác để cho Shiki ở lại nói chuyện với chú. Khi quay lại cậu đã cố tỏ ra là mình ổn khi trong lòng vốn đang rất buồn. Tối đến bầu không khí ở trong nhà tắm vô cùng buồn bã. Đột nhiên lại xuất hiện Nobimaru bước vào. Cậu là loài Kitsune thế nhưng cậu bây giờ là người thấp bé nhất chủng tộc nên chưa thể che giấu tai và đuôi của mình. Thấy mọi người trong này đều chán nản điều gì đó,
Tobimaru đã rủ mọi người sau khi tắm xong sẽ ra ngoài để khám phá khu vực bản địa. Khi tới một bờ sông ở đó có rất nhiều đom đóm nhìn rất đẹp, Shiki vẫn luôn nghe thấy có một giọng nói gọi tên mình trong rừng. Kabane đã cảm ơn vì giúp bọn họ thoát khỏi không khí căng thẳng đó. Shiki khi thấy một chiếc cây có hình mặt quỷ thì đã nhớ ra điều gì đó. Dựa theo ký ức, Shiki đã chạy đi theo con đường Hùi nhỏ mình đã đi qua, nơi đó là nơi Hùi nhỏ mẹ cậu làm việc. Tới căn nhà đó khi mở cửa ra, ký ức kinh hãi Hùi nhỏ của Shiki đã ùa về. Trong này có những chiếc ống tiêm thụ tinh nhân tạo. Theo như Tobimaru biết thì ngày xưa đã xảy ra sự cố ở đây, thứ đó suýt làm đảo lộn thế giới. Nó được gọi là sợi tơ vàng, hay còn gọi là sợi tơ trị liệu. Thứ đó không phải hoàn toàn do kemono tạo ra mà còn có cả con người xen vào. Inari đã xóa sổ nó trước khi được công bố với dân chúng, và người đó đã bị cô ta cho vào danh sách đen. Và trong lúc đó, Ilugami đã tới tìm gặp ông chú của Shiki. Ilugami tới gặp anh ta dường như để nói về vấn đề gì đó. Shiki nhớ lại ký ức hồi nhỏ của mình. Ông chú của cậu đã luôn lừa dối cậu rằng mẹ cậu đang bị bệnh rất nặng. Sau rất nhiều lần hỏi về mẹ, thì thời gian sau cậu lại dần dần tránh né nó vì đã biết mẹ cậu đã chết. Tất cả mọi chuyện đều do ông chú của Shiki bày mưu. Ở đằng này Ilugami đang hỏi về vấn đề sợi tơ vàng. Hóa ra Ilugami là người đã ngăn cản anh ta công bố sợi tơ vàng đến với thế giới. Bây giờ anh ta bắt đầu kể chuyện về gia đình Shiki. Sau một lần vào rừng, bố của Shiki đã mất do trượt chân té xuống vực. Trong lúc đó mẹ của Shiki đang mang thai cậu. Một thời gian sau cô ấy tới nhờ đưa Shiki đến bệnh viện do cậu bị mắc bệnh cảm cúm. Sau đó cô ấy nghĩ con của mình được con người chăm sóc thì sẽ tốt hơn. Vậy nên chú của Shiki đã đưa ra một đề nghị kiếm lời từ sức mạnh của kemono. Nếu làm như vậy thì hai mẹ con có thể sống mà không cần phải lo gì về tiền bạc. Kumi đã vui vẻ làm theo những gì anh ta đề nghị. Vì con nhện sinh tơ vàng trong truyền thuyết là một kemono biến dị, nên anh và Kumi đã cố gắng tạo ra nó. Anh đã để Kumi giao phối với rất nhiều loại sinh vật khác nhau. Trong thời gian ấy, Shiki đã phát hiện ra phòng thí nghiệm và bị chấn thương tâm lý, và anh đã bịa ra một lý do cho Shiki không thể gặp mẹ mình nữa. Sau nhiều lần thất bại, anh ta vẫn không ngừng nghỉ và ước vọng đó đã trở thành hiện thực. Sợi tơ vàng đã được sinh thành. Hóa ra những câu nói từ nãy giờ của ông chú đã được Shiki nghe thấy hết thông qua điện thoại của Ilugami. Shiki dùng tơ trói cổ hắn ta lên cây và bây giờ là lúc cậu trả hết những gì ông ấy gây ra cho mẹ và cậu. Đến nước này nhưng ông ấy vẫn chối là làm thế chỉ vì tốt cho mẹ con Shiki. Đột nhiên Akira chạy ra khóc lóc vì bị mọi người bỏ rơi ở dòng sông kia. Cậu còn đái cả ra quần vì sợ hãi. Đột nhiên đằng sau xuất hiện một con kemono tấn công Akira. Ilugami đã đỡ kịp thời cản được đòn tấn công ấy, thế nhưng anh cũng đã bị dính độc qua vết thương vừa rồi. Xung quanh xuất hiện rất nhiều kemono. Tất cả những con kemono ở đây đều là anh chị em của Shiki. Cậu thấy được cảnh này thì vô cùng sốc. Hiện tại Shiki đã mất đi ý chí chiến đấu. Kabane dường như đã nổi giận. Cậu lại gần hỏi Shiki có cần sự trợ giúp của mình chứ. Shiki chỉ có thể khóc và cầu xin Kabane giúp đỡ mình. Một con kemono chạy tới thì đã bị Kabane đánh văng ra ngay sau đó. Ở phía bên Ilugami, hiện tại anh và Akira hiện đang bị bao vây bởi một đàn kemono. Ilugami đã nhờ Akira đóng băng tay mình nhằm ngăn vết độc lây lan. Tự nhiên ở đó lại xuất hiện cô bé tóc hồng tới bảo sẽ giúp Ilugami hóa giải vết thương dính độc đó. Kabane thì vẫn đang đánh những con kemono cố lao tới tấn công mình. Khi thấy được sức mạnh đó, ông chú của Shiki đã kêu gọi ra một con kemono khổng lồ. Thế nhưng Kabane đã chạy tới và cho một cú và đã lốc out nó luôn. Nobimaru cũng đã giúp Kabane tiêu diệt được một số kemono ở đấy. Hiện tại nhiệm vụ của Kabane là tiêu diệt hết đám kemono giúp Shiki. Ở đằng này Ilugami sau khi nhúng vết thương xuống dòng sông thì nó đã hoàn toàn được chữa khỏi. Sau khi Kabane tiêu diệt được hết anh chị em rơi của Shiki, cậu bước tới túm cổ ông chú ném về phía Shiki và hỏi cách giải quyết hắn ta. Và hiện giờ Shiki đã nhận ra là dù có giết hắn ta thì mọi thứ cũng không thể trở về ban đầu. Mẹ cậu sẽ không thể sống lại. Đột nhiên cô bé tóc hồng tên Aya đã tới cùng Ilugami. Cô bé cầu xin mọi người đừng giết chú vì ông ấy đang giấu cái kén gì đó ở khu vực này. Lúc này Shiki nhớ ra rằng ông chú hồi trước, khi say có bảo là trước khi chết thì sẽ để lại một thứ gì đó rất quan trọng cho đời. Hiện tại cô bé kia vẫn chưa thể nói ra danh tính của mình cho Shiki vì khi nói ra chắc chắn cô bé sẽ bị ghét bỏ. Ilugami thấy vậy đã gọi điện cho Mi Hải. Anh gọi để nhờ Mi Hải thâm nhập vào dữ liệu của ông chú kia nhằm tìm chiếc kén đó. Sau vài giây Mi Hải đã chỉ ra được chiếc kén đó hiện đang ở dưới một dòng sông. Ea nghe thấy đã chạy vội tới đó. Khi định xuống thì bị Shiki cản lại. Cậu bảo việc này cứ để cậu vì em còn nhỏ không thể bơi được đâu. Khi xuống đáy hồ, ở dưới đó chính là mẹ của Shiki nhưng đằng sau đột nhiên xuất hiện một con kemono. Thế nhưng nó cũng chẳng thể nào cản được thời khắc này. Sau khi mang được mẹ mình nên thì được Aya cho biết là mẹ cậu vẫn còn sống. Khi mọi người tới thì rất ngạc nhiên vì mẹ của Shiki hiện tại vẫn chưa chết. Ông chú vẫn làm nhảm nói những điều xàm lìn thì bị Shiki cho một đấm và lăn ra. Shiki cũng không còn ý định giết hắn ta nữa, thế nhưng hắn mà toan tính việc gì thì cậu sẽ dập tắt nó ngay lập tức. Shiki cũng kêu cô bé lùn Aya đi cùng mình về Tokyo.
Tobimaru thì không để cho hắn ta có thể tiếp tục làm việc xấu nên đã ở lại tiêu diệt hắn. Ilugami dẫn mọi người tới một bệnh viện người quen của anh. Tuy đang giờ đóng cửa nhưng nghe thấy giọng quen quen thì bà đã mở cửa đón tiếp. Bác sĩ đã sử dụng các phương thuốc của mình để giúp mẹ của Shiki, vậy nên cô ấy sẽ sớm bình phục lại. Đêm đến, Aya đang đứng trước cửa để suy nghĩ về hồi bé của mình. Từ khi cô bé sinh ra thì đã có trong mình năng lực tơ chữa bệnh. Và trong lúc mẹ bị thương thì cũng chính là do Aya dùng tơ hồi phục để cứu mẹ. Nghĩ rằng anh sẽ rất ghét mình khi là con hoang của mẹ. Đang rời đi thì có tiếng nói vang lên, là tiếng của Shiki. Cậu đã gọi cô bé vào. Shiki nói rằng cậu sẽ không ghét Aya và cho phép cô bé gọi mẹ là mẹ và gọi Shiki là Oni-chan. Đúng lúc đó mẹ Shiki đã mở mắt. Khi mẹ cậu tỉnh dậy cũng là lúc cả gia đình được đoàn tụ. Hôm sau mọi người đã quay lại với cuộc sống như bình thường nhưng chỉ thiếu duy nhất Shiki. Cậu ấy đã ở lại bệnh viện để tạm thời chăm sóc cho mẹ. Tưởng rằng rất lâu nữa cậu mới quay về thì ở bên ngoài bước vào là tiếng của Shiki, lại còn mang theo cả em gái mình Aya tới đây trong bộ trang phục sexy. Cô bé cũng quyết định sẽ giúp bà cụ ở phòng khám bằng những sợi tơ hồi phục của Aya. Ra là cô bé biết thu nhập của anh mình rất bèo nên mới đi nhận việc làm mặc dù mới chỉ 8 tuổi. Aya sau khi chứng kiến sự uy dũng của Kabane thì đã rất ngưỡng mộ cậu và đòi làm bạn gái. Kabane cũng chả phản đối gì mà kêu đồng ý. Đúng lúc đó con tới thì thấy Aya đang ôm tay của Kabane. Cuộc chiến giữa những người phụ nữ bắt đầu. Ilugami thì đang bàn giao nhiệm vụ mới ở một khu phố cho cậu. Theo thông tin được biết thì những người đi lại ở khu đấy đã bị một thứ gì đó làm cho khuôn mặt biến dạng. Nghĩ ra cảnh đó, Shiki và Akira đã sợ hãi và ngất xỉu. Nhiệm vụ này chỉ có Kabane, thế nhưng do Aya muốn đi cùng cậu nên con cũng đã đòi đi theo. Khi tới nơi họ đã bị cảnh sát ngăn lại không được vào vì bên trong là khu vực nguy hiểm. Thế vậy con đã tiến tới bảo mình sẽ giải quyết vụ này. Con tiến lên nói với giọng điệu chững chạc, cảnh sát thành phố, con ấy. Thế nhưng ông cảnh sát lại bảo cô đừng hồ đồ nữa, về nhà chơi đi cháu. Thấy không hiệu quả, Kabane đã nói rằng mình tới từ văn phòng điều tra bí ẩn Ilugami. Nghe vậy anh cảnh sát đã ngay lập tức cho bọn họ vào. Đang đi thì Kabane ngửi thấy mùi kemono dày đặc thì đã cảnh báo mọi người cẩn thận. Con thì cứ thế thong thả bước đi mà chả suy nghĩ gì. Khi bọn họ tách ra thì con đã bắt đầu nghe thấy một tiếng nói ở đâu đó. Đột nhiên Aya bị kéo ngược tóc lên. Kabane thấy vậy nên đã đấm bừa một phát. Không ngờ là phát đánh đó đã trúng con kemono làm nó hiện hình. Nó tên là Katanashi do đang thích một chàng trai và cô ta không muốn có người phụ nữ nào tới gần chàng trai đó. Vậy nên cô ta đã tấn công họ. Cô ta thấy có cảm giác như con cũng đang giống cô ấy. Nghe vậy con đột nhiên nổi giận và hóa nguyên hình tấn công Aya thì bị Kabane ngăn lại. Sau đó con đã giận dỗi và chạy đi. Tối đến về nhà thì cũng là lúc nhiệm vụ đã hoàn thành. Aya đã dùng tơ của mình để biến cho cô gái kemono kia thành một con người thật sự và cô ta hứa sẽ không làm hại con người nữa. Kabane tới tìm gặp Koi. Cậu hỏi cô có ở đó không thì Koi đã trả lời là không. Tuy Kabane hơi ngốc thế nhưng cũng không tới mức ngốc như Koi được. Kabane tới dùng cái cây cho cô ta rơi xuống. Chắc hẳn Koi đang khóc vì việc hôm nay cô đã gây ra, đang tính leo lên cây trốn thì lại bị Kabane kéo xuống. Sau một hồi ngồi nói chuyện thì con cũng đã hết giận dỗi. Và cô ấy đã nói rằng từng muốn làm số 1 của Inari thế nhưng bây giờ lại muốn làm số 1 của cả Kabane nữa. Làm cách nào để nó có thể thành hiện thực? Kabane cũng không biết nữa. Koi bảo khi nào nghĩ ra thì nhất định phải bảo cho cô biết nhé. Mẹ của Shiki cùng Ilugami đã bí mật về quê để ngoại tình, nhầm về để chôn cất đám con rơi vãi của mình. Và hiện tại cô đã rất hạnh phúc vì đã có thể đoàn tụ được với con mình. Khung cảnh chuyển về một khu phố. Anh chàng tóc xanh này đang bị 3 người đàn ông kia bắt đền tiền vì đã vả vào người họ. Anh ta đã hỏi mấy người này có biết người trong ảnh này ở đâu không? Nhìn như cái đầu biểu thế này mấy anh chàng kia không biết thì cũng phải thôi. Khi nhận được câu trả lời là không thì anh ấy đã biến người đàn ông này thành băng chỉ trong một giây. Ở nhà Akira đang khóc vì anh trai của cậu là con gấu bông đã bị thủng lỗ. Thế vậy Ilugami đã kêu đến nhờ Mi Hải giúp đỡ vì anh ấy rất giỏi việc này. Do là hiện tại game đang bảo trì nên Mi Hải đã giúp Akira sửa lại côn gấu bông. Đã thấy anh còn cài thêm cả AI vào làm cho nó biết nói. Hóa ra Akira gọi con gấu bông này là anh trai vì khuôn mặt của nó giống hệt anh trai mình. Hồi còn nhỏ mỗi lần Akira khóc thì người an ủi đầu tiên của cậu là anh trai. Thế nhưng do là cả làng chỉ có duy nhất 2 người là con trai, vậy nên đã bị đối xử cực kỳ nghiêm khắc. Hôm nay mọi người lại tiếp tục nhiệm vụ của Ilugami giao cho, đó là phân tách thi thể của một kemono cát và cắt biển ra. Đù mà thế này khác gì mò kim đáy biển. Những ngày sau đó Akira liên tục làm đổ vỡ đồ vật do tính hậu đậu của mình. Vì vậy Akira đã quyết định để lại tờ giấy từ biệt và rời đi. Thế nhưng trong ví của cậu hiện chỉ còn một ít tiền, không biết liệu có sống được không. Đột nhiên lướt qua đó chính là anh trai của Akira. Tôi tưởng là fan này phải 7749 tập thì anh em họ mới gặp lại nhau, thế nhưng chỉ có vài tập mà đã được đoàn tụ rồi. Ông tác giả này ảo thật đấy. Khi còn nhỏ cả hai anh em nhà này đã luôn ấp ủ một ước mơ là sẽ tới Tokyo gặp một người tên Ilugami. Khi đến đó chắc hẳn hai anh em cậu sẽ được sống một cuộc sống thoải mái mà không phải chịu hoàn cảnh như bây giờ. Akira cũng đã kể với anh mình là cậu mới bỏ nhà ra đi do tình hậu đậu của mình. Đang đi thì đã thấy một quán bánh kép.
Akira đã sử dụng số tiền còn lại của mình để mua một chiếc để hai anh em ăn chung, thế nhưng anh trai đã nhường nó lại cho cậu. Ở nhà do không có Akira nên Kabane và Ziki đã hoàn thành nhiệm vụ cực kỳ nhanh và thời gian thừa để nghỉ ngơi chơi bời. Tối đến anh trai Akira đã dẫn cậu tới một khu rừng, đang đi cậu đã mơ mộng rằng muốn được ở trong một lâu đài được làm từ băng. Vừa dứt lời anh trai cậu đã tạo nên một tòa lâu đài như ý muốn của cậu ngay trong khu rừng mà không cần tới một giọt nước. Thế nhưng vừa lấy điện thoại ra check-in thì bị anh cậu đạp nát. Trong lúc anh ấy đi làm một chiếc bồn tắm bằng băng cho Akira thì cậu đã bị nhốt lại trên tầng 2. Ở nhà Kabane và Shiki đang nhận ra sự nghiêm trọng khi thiếu Akira, công việc trước mà họ không bao giờ làm. Đến khi mất đi Akira thì họ mới nhận ra một vấn đề lớn. Ngay lúc này Ilugami đã thấy trên mạng đang đăng tải về một lâu đài băng trong một khu rừng. Theo chỉ dẫn GPS của Mi Hải thì nó đã chỉ nhóm Ilugami tới đây. Anh trai Akira đang tính tấn công người quay phim thì đã bị Ilugami cản lại. Trên ngực anh trai của Akira có gắn một viên đá. Đó là đá hư vô, chỉ những người có thể chịu được cái lạnh thì mới có thể kiểm soát được viên đá này. Tuy nhiên trước đó vài giây anh ta đã cảm ơn Ilugami, thế nhưng vài giây sau đã bắt đầu tấn công họ bằng một cơn gió mạnh mẽ của mùa đông. Trong lúc bị nhốt, Akira đã nói chuyện với con búp bê. Nó đã cảnh báo rằng trái tim anh của cậu hiện đang gặp vấn đề vì nó đang lạnh hơn những chỗ khác. Đang nói chuyện đột nhiên anh trai cậu đến, anh lên để thông báo về chiếc giường bằng băng đã được hoàn thành. Thế nhưng ngạc nhiên hơn đó là cả bạn bè của cậu cũng đang bị đóng băng ở gần đó. Akira rất buồn khi thấy anh trai mình như vậy. Khi anh cậu đi ra ngoài thì Akira đã vô cùng tuyệt vọng vì nghĩ họ đã chết. Thế nhưng con búp bê kia lại thông báo thân nhiệt của họ vẫn ở mức bình thường. Chỉ là họ đang không thể di chuyển được thôi. Anh trai Akira sau khi lên trưởng làng tuyết thì đã rất áp lực. Mọi thứ hầu như đều đổ dồn lên cậu. Thế nhưng mỗi lần tưởng như sẽ tuyệt vọng không có lối thoát thì Akira là người đã mở đường dẫn lối cho cậu bước tiếp. Ở làng bọn họ gồm có 200 người và tất cả đều đeo mặt nạ để không xảy ra hiện tượng phân biệt xinh và xấu. Ở bên ngoài Inari cũng đã tới để thu thập viên đá hư vô. Sau một hồi, Kabane đã tự mình thoát ra khỏi tảng băng bằng thân thể bất tử của mình. Sau đó để tránh gây rắc rối cho Kabane, Akira đã tỏ ra lạnh nhạt và nói những lời cay độc tới Kabane rồi rời đi cùng anh trai mình. Thế nhưng Akira đã để lại lời nhắn của mình ở con búp bê. Kabane đã làm theo lời của Akira là dùng muối rắc lên người rồi dùng con búp bê kẹp vào người Ilugami để băng nhanh tan hơn. Đang suy nghĩ về Akira thì đột nhiên Inari xuất hiện. Ta tới đây là để nhờ cậu có thể giúp đỡ lấy được viên đá vô cực kia, và viên đá đó dường như có sự liên kết gì đó với bố mẹ của Kabane. Thấy Inari kể vậy, hóa ra bây giờ anh trai của Akira găm trên người viên đá đó là do trong lúc ở làng để Akira không phải chịu cảnh áp lực và vấy bẩn như mình, anh trai cậu đã đề nghị thả Akira và cho cậu đi tới Tokyo. Thế nhưng lại bị người dân ở làng trừ khử ngay sau đó. Anh trai Akira vì quá tức giận nên đã chạy tới nơi cất giấu hòn đá hư vô và mượn sức mạnh từ nó. Sau khi có sức mạnh đó, cậu đã tiêu diệt toàn bộ dân làng. Đang đi thì cả hai bắt gặp đó là Nobimaru. Cậu đến đây là để cướp viên đá vô cực. Sau khi được Inari thuyết phục, cộng với Ilugami đã bảo cậu đi giúp anh trai Akira thì cậu đã rời khỏi tòa lâu đài băng để tới nơi Akira. Tobimaru đã biến hình chân thân là một con cáo lửa. Thế nhưng vẫn rất khó để có thể tiếp cận được anh trai của Aki. Trong lúc cậu ấy bị đánh lạc hướng bởi tiếng gọi của Aki thì Tobimaru đã tiến tới tính rút trộm viên đá ra. Thế nhưng không những không lấy được mà tay cậu đã bị thương vô cùng nặng. Và bây giờ Tobimaru đã thật sự biết bộ mặt thật của Inari. Đón tấn công đã ngắm tới Tobimaru, thế nhưng cũng may là Kabane đã kịp thời đẩy cậu ra. Hai người họ đã bắt tay lên kế hoạch đánh bại anh trai Aki. Tobimaru đã sử dụng lửa của mình để đốt cháy Kabane. Tuy tấn công đó đã có chút hiệu quả, thế nhưng ngay sau đó anh trai Aki đã sử dụng băng và tạo lên một bộ giáp. Aki đằng này cũng đã thoát ra khỏi chiếc nòng bằng băng. Thế nhưng sau khi anh trai Aki có bộ giáp băng thì đã đảo ngược tình thế. Lửa của Kabane đang dần dập tắt. Để có thể thắng được cậu đành phải kêu Tobimaru tiếp thêm lửa, và với ngọn lửa trên người Kabane, những đòn tấn công từ băng dường như đã biến thành nước trước khi chạm vào người cậu. Với ngọn lửa đó, Kabane đã có thể đánh bại anh trai Akira. Khi định ra đòn kết liễu thì đã bị Akira cản lại. Kabaneji cũng đã bị đốt cháy thành một bộ xương khô. Khi thấy Tobimaru kể anh trai Akira sẽ chết nếu như sử dụng sức mạnh của viên đá, dường như anh ấy đã không còn sự lựa chọn nào khác mới làm như vậy. Khi Akira thấy vậy thì đã dùng tay kéo viên đá ra khỏi người anh trai mình. Kabane khi đang hồi phục thân thể cũng đã lại giúp Akira. Cậu nhổ ra viên đá trong bụng mình, điều đó đã làm cho hai viên đá bắt đầu hợp nhất và tách được nó ra khỏi người anh trai Akira. Tuy Inari đã tới và nhặt viên đá đó lên, thế nhưng lúc đó Ilugami cũng đã có mặt. Không còn cách nào khác, Inari đành rời đi với hai bàn tay trắng. Kabane đã kêu Tobimaru ở lại chờ về bệnh viện nơi AA làm để chữa vết thương trên tay. Thế nhưng cậu đã nhẹ nhàng cảm ơn rồi rời đi. Sau đó họ đã đưa anh trai của Akira tới bệnh viện. Akira cũng đã xin lỗi Kabane vì đã nói những lời không hay trước đó. Sau khi anh trai Akira tỉnh, Kabane đã hỏi về viên đá hư vô vì nó liên quan đến bố mẹ cậu.
Và hiện giờ hai viên đá đã gộp vào làm một vậy nên anh trai Aki đã tặng nó cho Kabane và kể rằng viên đá hư vô đã tồn tại từ thời sơ khai của ngôi làng. Và làng tuyết hình thành là để cất giữ thánh vật hư vô đó. Vào khoảng 1.000 năm trước đã xảy ra một biến cố Kemono. Nó là một cuộc chiến giữa Kemono và loài người. Ở cuộc chiến đó rất nhiều người và Kemono đã bị thương và bỏ mạng. Để chấm dứt trận chiến đó, các Kemono đã dồn hết những gì họ có để định hình lại tất cả để có thể tạo ra một con đường mà họ có thể sống chung với loài người. Đó là một phần lịch sử của loài người mà chỉ Kemono biết đến và nó được gọi là biến cố Kemono. Những người tạo ra viên đá đó là những người mạnh mẽ nhất thời đại ấy và nó được truyền lại cho con cháu và các Kemono thuần chủng. Họ muốn chính các Kemono tự kiềm chế lẫn nhau và bảo tồn sức mạnh của họ. Nếu như họ truyền lại viên đá đó cho Kabane thì chắc hẳn là những thủ lĩnh của tộc Kemono danh giá nào đó. Sau cùng thì cả hai anh em họ cũng đã được đoàn tụ cùng nhau. Tobimaru đã tới để thông báo nhiệm vụ từ Inari cho coi. Đó là lấy viên đá hợp nhất từ chỗ Kabane về cho Inari. Vài ngày sau Akira đã xin phép Ilugami nghỉ phép vài hôm để đi du lịch. Shiki thì sẽ ở lại do có việc phải làm. Kabane cùng với Ilugami đã bắt đầu chuyến hành trình đi tìm bố mẹ mình. Chuyến đi đó còn có cả con nữa. Tuy biết con được Inari cử đến thế nhưng Inumaru vẫn đồng ý cho cô đi cùng. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Để có nhiều động lực ra nhiều video, mọi người nhớ like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Cảm ơn và tạm biệt mọi người.